Chào mừng các bạn đến với kênh Wendy's Embroidery. Trong video lần này mình sẽ chia sẻ với các bạn cách áp dụng phối màu trong thêu đâm xô với chỉ thêu loang màu dùng để thêu hoa. Trước tiên, chúng ta sẽ cắt chỉ thêu loang màu từ con chỉ. Trong mẫu thêu lần này mình sẽ sử dụng chỉ với mã màu 90. Các bạn rút chỉ ra khỏi con chỉ, sau đó so màu và cắt sao cho thu được hai đoạn chỉ có màu chuyển đều từ nhạt đến đậm hoặc từ đậm đến nhạt, tùy theo hướng bạn muốn phối màu. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thêu phối màu cho cánh hoa. Đối với các hình có tính đối xứng như cánh hoa, bạn nên chia đôi hình theo chiều dọc để dễ thực hiện mũi thêu đâm xô. Có hai cách cơ bản để thêu đâm xô bằng chỉ loang màu trên hình cánh hoa. Thứ nhất, thêu hoàn chỉnh từng nửa cánh hoa. Cách thứ hai, thêu lần lượt từng hàng đâm xô xen kẽ giữa hai nửa cho đến khi lấp đầy toàn bộ hình cánh hoa. Mình sẽ áp dụng cách thứ nhất trước, thêu hoàn chỉnh nửa bên phải rồi mới chuyển sang nửa bên trái. Lưu ý khi thêu, thực hiện các mũi đâm xô dài ngắn xen kẽ. Các mũi thêu nên nằm sát nhau nhưng không chồng lên nhau. Đồng thời cần đâm kim chính xác theo đường vẽ mẫu thêu để các cánh hoa khi hoàn thành có hình dáng rõ nét và sắc sảo. Sau khi hoàn tất hàng đâm xô đầu tiên, bạn sẽ giấu mối chỉ rồi tiếp tục hàng đâm xô thứ hai cũng theo hướng từ giữa cánh hoa ra ngoài bằng đoạn chỉ nối tiếp sau hàng thêu thứ nhất trước đó. Một điểm đáng lưu ý khi thêu đâm xô trên cánh hoa là hướng của các mũi thêu có khuynh hướng hơi xiên và đi vào phần bên trong cánh hoa. Nếu hướng của các mũi thêu quá thẳng sẽ không thể tạo được hiệu ứng hình dáng cánh hoa cong và mềm mại. Trong trường hợp chưa quen với định hướng mũi thêu khi thêu hoặc đối với các mẫu thêu phối màu phức tạp hơn, các bạn nên vẽ hướng của mũi thêu cụ thể trên hình mẫu thêu. Các bạn có thể tham khảo thêm về cách đâm kim tạo hướng xoay cho mũi thêu khi thêu hoa trong video mũi bó bạc và ứng dụng thêu hoa và video mũi đâm xô hiệu ứng phối màu 3D trên hình hoa với chỉ thêu đơn sắc. Các bạn thực hiện hàng thêu đâm xô thứ 3 với cách thức tương tự. Chú ý thực hiện các mũi thêu luôn hướng vào bên trong, các mũi thêu tỏa ra như hình nang quạt. Thường thì số lượng mũi thêu của các hàng thêu bên trong luôn ít hơn số mũi thêu của các hàng thêu bên ngoài. Tiếp theo, các bạn thực hiện hàng thêu đâm xô thứ 4 cũng với cách thức tương tự. Cứ tiếp tục như vậy, các bạn lần lượt thêu các hàng thêu đâm xô cho đến khi lấp đầy toàn bộ nửa bên phải của cánh hoa, với sắc độ, màu sắc chuyển dần từ nhạt đến đậm. Hãy lưu ý hướng mũi thêu sao cho thật đều đặn và hài hòa. Hướng của các mũi thêu trong cùng một hàng nên tương đối không quá khác biệt và giữa các hàng liền kề cũng không nên có sự chênh lệch quá rõ rệt. Làm như vậy sẽ giúp bề mặt thêu trở nên mượt mà và hiệu ứng chuyển màu trông tự nhiên hơn. Sau khi hoàn thành nửa bên phải, bạn dùng kim xỏ một sợi chỉ loang màu mới và tiếp tục thêu nửa bên trái của cánh hoa theo cách thức tương tự. Nếu bạn mới bắt đầu thực hành kỹ thuật thêu đâm xô với chỉ loang màu, bạn có thể chia hình cánh hoa thành các vùng nhỏ tương ứng với từng tông màu. Cách này sẽ giúp bạn kiểm soát quá trình phối màu để hai nửa cánh hoa đạt được hiệu ứng chuyển sắc tương đồng và cân đối nhất. Các bạn nên khéo léo xử lý các mũi thêu ở giữa cánh hoa sao cho vùng chuyển tiếp không bị lộ rõ, giúp bề mặt thêu đâm xô trở nên phẳng mịn và liền mạch.
Như vậy mình vừa hoàn thành phần thêu đâm xô phối màu từ nhạt đến đậm trên hình cánh hoa. Theo cách thêu thứ nhất, thêu hoàn chỉnh từng nửa cánh hoa, mình sẽ giữ lại phần chỉ còn lại có tông màu đậm để tiếp tục dùng cho các cánh hoa của bông hoa búp hé nở trong mẫu thêu này. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện cách thêu thứ hai, thêu từng hàng đâm xô xen kẽ trên cả hai nửa cánh hoa cho đến khi lấp đầy toàn bộ cánh hoa. Các bạn có thể vẽ các đường định hướng trên cánh hoa để xác định hướng mũi thêu như mình làm trong video. Ngoài ra, bạn cũng có thể chia hình cánh hoa thành các vùng tương ứng với từng tông màu khác nhau. Giống như trong video, mũi đâm xô hiệu ứng phối màu 3D trên hình hoa với chỉ thêu đơn sắc. Khi thực hiện theo cách thứ hai, bạn nên thực hiện từng hàng đâm xô theo từng nửa của cánh hoa, bắt đầu từ giữa cánh hoa và tiến ra hai bên. Bạn có thể chọn theo nửa phải hoặc nửa trái trước tùy thích. Ở đây mình chọn bắt đầu với nửa bên phải. Chuẩn bị 2 cây kim, đã xỏ sẵn 2 sợi chỉ loang màu cho hai nửa cánh hoa. Với hàng đâm xô đầu tiên, dùng phần chỉ có tông nhạt để thêu nửa bên phải trước. Sau đó, dùng cây kim còn lại để thêu hàng đâm xô đầu tiên của nửa bên trái, cũng bắt đầu bằng tông nhạt. Tiếp tục thực hiện hàng đâm xô thứ hai cho từng nửa của cánh hoa, sử dụng phần chỉ còn lại từ hàng thêu đầu tiên. Cứ như vậy, các bạn lần lượt thêu các hàng đâm xô cho đến khi lấp đầy toàn bộ hình cánh hoa. Lưu ý quan trọng là hãy điều chỉnh hướng của mũi thêu sao cho phù hợp với hình dáng và độ cong của từng hàng, cũng như từng kiểu cánh hoa khác nhau để đảm bảo hiệu ứng chuyển màu thật mượt mà và tự nhiên. Vẫn giữ đúng nguyên tắc các mũi thêu luôn hướng vào bên trong.
Các mũi thêu tỏa ra như hình nan quạt. Thường thì số lượng mũi thêu của các hàng thêu bên trong luôn ít hơn số mũi thêu của các hàng thêu ở bên ngoài. Các bạn lưu ý, bề mặt thêu đâm xô sau khi hoàn thành cần đạt độ bóng mịn, không bị gồ ghề hay chồng lớp. Hiệu ứng chuyển màu cần tự nhiên và hài hòa. Khi tháo khung thêu, mặt vải phải phẳng phiu, không bị nhăn. Để đạt được điều đó, các bạn cần nắm vững các nguyên tắc cơ bản của mũi đâm xô và cách sử dụng chỉ loang màu trong thêu cánh hoa. Đặc biệt, đừng kéo chỉ quá chặt tay vì sẽ khiến bề mặt thêu bị nhăn nhúm, làm mất đi vẻ đẹp mượt mà của tác phẩm. Vậy là mình vừa hoàn thành một cánh hoa bằng phương pháp phối màu khi thêu đâm xô với chỉ thêu loang màu. Theo cách thứ hai, thêu từng hàng đâm xô lần lượt trên mỗi nửa cánh hoa cho đến khi lấp đầy toàn bộ cánh hoa. Giờ thì cùng mình tiếp tục thêu các cánh hoa còn lại nhé. Trong cùng một bông hoa sẽ có một vài cánh bị che khuất bởi các cánh khác. Vì vậy, bạn nên xử lý từng cánh hoa theo góc nhìn riêng để toàn bộ bông hoa trở nên sinh động và chân thực hơn. Như vậy là mình đã hoàn thành phần thêu các cánh hoa của một bông hoa hồng dại bằng mũi đâm xô phối màu 3D với chỉ loang màu rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ thêu nhụy hoa với mũi sa hạt. Mình sử dụng chỉ đôi với chỉ loang màu, mã màu 4521. Tiếp theo, mình sẽ tận dụng phần chỉ còn lại sau khi thêu xong các cánh hoa của bông hoa đã nở để thêu các cánh hoa của nụ hoa đang hé nở. Mình thêu từng cánh hoa bằng mũi đâm xô. Các bạn cũng có thể chọn cách khác là thêu từng hàng đâm xô lần lượt trên mỗi cánh hoa cho đến khi lấp đầy toàn bộ cánh. Đối với những cánh hoa có phần lật ra, mình thêu đâm xô ở phần mặt ngoài của cánh hoa và dùng kỹ thuật thêu độn bó để tạo độ cong cho phần cánh lật. Vì diện tích phần cần thêu đâm xô không lớn, sau khi hoàn thành hàng đâm xô đầu tiên trên hai nửa cánh hoa, mình chỉ cần vài mũi đâm xô bên trong và chỉ sử dụng một sợi chỉ.
Mình thêu phần cánh lợt bằng mũi độn bó. Các bạn có thể tham khảo cách thêu mũi độn bó trong video mũi độn bó và ứng dụng thêu lá cọ của mình nhé. Tiếp đến, mình thêu cành hoa bằng các đường thêu lướt vặn liền kề tạo hiệu ứng lấp đầy với mã màu 4521. Mình thêu lá bằng mũi đâm xô kết hợp với kỹ thuật phối màu với chỉ đơn sắc. Phần nửa dưới của lá được thêu với 3 hàng mũi đâm xô sử dụng chỉ từ tông đậm đến nhạt. Ngược lại, phần nửa trên của lá được thêu với các hàng mũi đâm xô từ màu nhạt đến đậm. Cách phối màu này giúp tạo hiệu ứng ánh sáng đổ bóng trên lá, khiến hình ảnh trở nên sống động và có chiều sâu hơn. Các bạn thêu gân lá bằng mũi lướt vặn.
Với phần đài hoa, mình kết hợp mũi đâm xô và mũi độn bó, tương tự như cách thêu phần cánh hoa bị lật. Khi thêu đâm xô, mình dùng hai màu chỉ khác nhau. Mình cố ý trừ ra vài khoảng trống giữa các mũi chỉ màu đậm, để sau đó thêm chỉ màu nhạt vào, giúp tạo hiệu ứng chuyển màu tự nhiên cho đài hoa. Như vậy mình vừa hoàn thành mẫu thêu hoa hồng dại với mũi đâm xô phối màu bằng chỉ loang màu. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn căn mẫu thêu thành phẩm vào khung hình để trang trí. Vậy là mình đã thực hiện xong một khung hình trang trí với mẫu thêu hoa hồng dại. Hãy cùng thực hành mũi đâm xô phối màu với chỉ thêu loang màu để thêu hoa với mình nhé. Mến chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp các bạn trong video lần tới.